Rồi, mến chào quý vị và các bạn nhé. Thì trước mắt quý vị và các bạn là cái tác phẩm Điểu Tọa Sơn của anh Nguyễn Đình Hiền, có biệt danh là Hiền Đục, quê Bắc Giang. Số điện thoại 0935 172222, tứ quý 2, đẹp quá. Đây thì cái tác phẩm này ấy, thực ra là em quay nhiều rồi, đúng không? Nhưng mà cái đợt trước là nó cành là răm lá nó rất là tốt, rất là nhiều. Thì hôm nay là anh Tuấn Anh ấy vừa mới cắt lọc răm ra, nhìn khá là hay. Em lại quay lại cho quý vị và các bạn thưởng thức cái tác phẩm này. Đây là một cái tác phẩm xanh Nam Điền. Anh Hiền anh ấy mua về, hình như là từ Đông Anh hay là mang từ Bắc Giang về đây không biết. Đấy. Quý vị và các bạn nhìn cái thân thủ phi phàm không? Đấy. Này, bộ bệ rễ này. Đấy, em quay chi tiết cho quý vị và các bạn xem nhá. Đấy, rất già, già đanh luôn. Đấy. Đây là cái mặt bên cạnh của cái tác phẩm Điểu Tọa Sơn này. Đây ở đây có mấy cái hòn đá, nhưng mà chắc anh Tuấn Anh vừa moi ra để tạo ra các cái hốc ở đây này. Đấy. Tạo ra các cái hốc ở đây. Đấy, xong ông lại còn đắp thêm ít xi măng vào đây. Đấy, tạo ra chỗ này một cái hốc. Cây phải có hốc nhiều nó mới đẹp đây. Đấy. Ông moi hết ra. Đây trước là có viên đá đấy. Bên này anh thế. Đấy. Cành ấy moi hết ra, tạo vẻ đẹp cho cây. Cái này thì chắc anh ấy vừa mới cắt để anh ấy lấy một lượt răm mới mà. Đây, răm ở cây này thì chưa dày, nhưng mà chắc là độ 2-3 lần cắt nữa thì khá là đẹp đấy. Đây, anh ấy cắt để lấy cái loạt răm mới. Đây. Tay cành đây. Kiến thức về cây của em thì còn là hạn hẹp, đang học hỏi, cho nên là có cái điều gì mà nó không được chỉnh chu thì quý vị và các bạn thông cảm cho em cái nhé. Đây. Hôm qua em thấy ở trên Facebook là anh Tuấn Anh ấy chụp lên với cả anh Hiền. Đấy, thấy là cái cây này là được coi như làm đẹp, nên là hôm nay em lại phải quay. Thực ra là em quay lại video để theo dõi cái quá trình tiến triển của cây thôi. Đấy, cái sự đẹp lên thay đổi của cây, nên em quay lại đăng lên cái kênh YouTube này, vừa giữ lại làm kỷ niệm và vừa cho các quý vị khán giả trên kênh được xem, theo dõi. Đấy, trước thì nó như cái cây này này. Trước thì răm nó tốt như cái cây này, nhưng mà cây này thì răm nó già, nó dày. Đấy. Cây Nguyên Ương Mộc này, cái răm nó dày. Thì chắc là sắp cắt được rồi, độ 2-3 tuần nữa lại cắt lượt nữa. Cứ cho ăn phân đẫy đà vào là cây nhanh lắm. Nó rất nhanh tốt. Cây Nguyên Ương Mộc này cực nhanh, em thấy là quá nhanh đấy. Rất là nhanh, mọc tốt, cây rất khỏe. Anh Tuấn Anh chia sẻ rồi, em học tập được rồi, anh bảo là cây khỏe thì nó mới mọc nhanh được như này. Đấy, cái đầu tiên là cây phải khỏe đã. Mình cho ăn nó đẫy. Thực ra là cho cây ăn đẫy thì nó sẽ nhanh được cắt lọc. Anh cắt lọc thì chúng ta sẽ nhanh ra tác phẩm để chúng ta chơi. Đấy, cây này bệ rễ, đường chạy nhìn cũng rất là thích. Đây.
khá đẹp đấy. Đấy, quay kỹ hướng này các bạn nhìn, quý vị và các bạn nhìn thấy đường chạy của nó chưa? Đấy. Tay cành này. Đây nha, em quay này cho nhìn nó dễ nhá. Đấy. Được. Rồi, ok. Thì ngày mưa gió em chỉ quay chút video giữ lại kỷ niệm này thôi. Em xin chào quý vị và các bạn nhé. Quý vị và các bạn nhớ đăng ký kênh ủng hộ cho em. Em sẽ quay nhiều video hơn đăng lên kênh cho mọi người cùng xem. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại.